Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình làm clip để giới thiệu các bạn một cái nền tảng rất là thú vị và rất là hiệu quả cho các anh em làm trong cái ngành thiết kế kiến trúc nội thất, đó là cái nền tảng Cool Home. Thì cái nền tảng này mình giới thiệu nó với mọi người vì một số lý do quan trọng như sau. Lý do đầu tiên đó là cái nền tảng này là một cái phần mềm hỗ trợ cho anh em thiết kế bản vẽ và thiết kế mô hình từ 3D đến 2D, đến cả render và chạy trực tiếp ở trên nền web, cho nên là anh em không cần phải có những cái thiết bị cần cái cấu hình phần cứng nó quá lớn, và chỉ cần những cái thiết bị bình thường, ví dụ như iPad, như là laptop, như là các loại máy tính bảng có khả năng kết nối vào internet được là chúng ta có thể sử dụng được. Và đây cũng là một trong những cái xu hướng của các cái hãng phần mềm lớn hiện nay, đó là cố gắng đẩy các cái nền tảng phần mềm đồ họa từ việc là chạy trên các cái máy tính ở dạng local cần cấu hình cao lên đến trên chạy trực tiếp ở trên web, để giúp cho cái công việc thiết kế nó sẽ trơn tru, nó tiện lợi hơn, mọi người thì tiếp cận được nhiều hướng hơn. Đó là cái lý do đầu tiên. Cái lý do thứ hai đối với lại cái nền tảng Cool Home này, thì sau một thời gian mình trải nghiệm cũng khá và làm khá là nhiều các dự án ở trên này, thì mình thấy đây là cái nền tảng nó tổng hợp được sự ưu việt của 4 cái phần mềm thông dụng hiện nay. Thứ nhất là phần mềm SketchUp, tức là cái mô hình chúng ta vẽ trên này, đây là mô hình 3 chiều giống như là SketchUp. Cái phần mềm thứ hai là phần mềm Revit, là cái phần mềm chuyên về triển khai, tức là chúng ta cũng có thể là vừa vẽ mô hình 3 chiều như thế này, nhưng mà chúng ta cũng có thể khai báo các lớp cấu tạo, đồng thời chúng ta cũng có thể canh chỉnh những cái đối tượng dựa vào chế độ align, cũng như là xuất ra cái bản vẽ kỹ thuật trực tiếp ở trên cái mô hình ở trên web này luôn. Nó phối hợp với lại cái nền tảng thứ ba, đó là cái nền tảng về render và kết hợp với AI, tức là chúng ta có thể render thẳng, ví dụ như là cái mô hình, cái hình mình đang mở cho mọi người xem review, đây là cái hình mình render thẳng trên cái mô hình mình đã làm trên web này, và mọi người muốn render ảnh tĩnh cũng được, render 360 cũng được, rất là nhanh. Và trong quá trình render thì nó có sử dụng thêm AI để nó xử lý thêm bao cảnh ở xung quanh, hoặc là xử lý những chi tiết còn thiếu cho mọi người nếu như mọi người muốn. Thì đó là cái sự tổng hợp của nó. Cool Home là một cái sự tổng hợp của khá là nhiều phần mềm. Thì đến thời điểm hiện nay thì Cool Home hỗ trợ rất là tốt cho các cái dự án thiết kế nội thất, chứ còn thiết kế ngoại thất thì chưa, nhưng mà mình thấy mô hình càng ngày, độ tinh xảo của mô hình càng ngày nó càng cao. Cái điểm thứ ba khi mà mình muốn giới thiệu Cool Home với mọi người, đó là cái cách tiếp cận và sử dụng cũng như nắm bắt các thông số ở bên trong Cool Home thì nó rất là đơn giản và rất là trực quan. Đối với một anh em làm nghề mà không cần biết quá nhiều về các cái thông số setting, render, hay là các cái thông số về các phần mềm vẽ phức tạp như SketchUp, Revit, thì mọi người cũng có thể là vào, mọi người tiếp cận và sử dụng ngay được, chỉ sau khoảng nửa ngày cho đến một ngày mà mọi người xem các cái thao tác ở trên này. Vì tất cả những cái icon, những cái biểu tượng công cụ ở trên này nó rất là trực quan, rất là sinh động, chúng ta nhìn vào một cái chúng ta thấy ngay là biết phải làm gì với nó. Và khi mọi người đưa ra mô hình đó, thì nó sẽ có luôn cái kích thước bên cạnh để mọi người có thể điều chỉnh, như khi mọi người thao tác ở trong SketchUp hay trong Revit, đơn giản nhất, tức là nó đã tối ưu hóa nhất các cái thao tác của người dùng, và giúp cho người dùng, người tiếp cận trải nghiệm nó sẽ tiếp cận được nhanh hơn. Thì đó là về cái việc thao tác tiếp cận. Và cái thứ ba đó là về cái chi phí. Nếu như mọi người tạo một cái tài khoản free ở trên Cool Home thì mọi người có thể sử dụng được tất cả những cái tính năng về dựng hình, về layout, về dàn trang, về thể hiện bản vẽ, về render của Cool Home, nhưng mà nó sẽ có cái watermark đóng dấu trên này. Còn nếu như mọi người mà sau một thời gian trải nghiệm mọi người cảm thấy hứng thú với phần mềm này, mọi người có thể sử dụng các cái gói Pro, hay là những cái gói năm, gói tháng của Cool Home để phục vụ cho công việc của mọi người. Thì khi mà mọi người sử dụng những cái gói như vậy thì mọi người có thể sử dụng các cái mã giảm giá của mình cung cấp ở đây, thì chúng ta sẽ có được những cái giảm giá nó sẽ tốt hơn. Ví dụ như là cái gói 5 này, nếu như mà sử dụng cái mã giảm giá của mình thì mọi người sẽ được giảm khoảng 50% hoặc là hơn nữa. Để sử dụng những cái ưu đãi về giá đó thì mọi người có thể là sử dụng cái link ở trên trang web, trên trình duyệt web của mọi người sẽ sử dụng cái link coolhome.psf.io/architect1904 là cái mã của mình ở đây, hoặc là mọi người có thể dùng cái thiết bị của mọi người và quét cái mã QR code ở đây để hưởng các ưu đãi về giá liên quan đến cái nền tảng Cool Home nha. Bất kỳ lúc nào mọi người dùng cái mã và cái đường link của mình ở đây thì đều có thể là tiếp cận được cái gói mã, cái giá ưu đãi. Và cái chi phí như thế này thì mình nghĩ là nó quá là hợp lý cho một cái nền tảng mà nó có sự phối hợp của
cái phần mềm khác nhau. Trong cái bối cảnh hiện nay là các cái hãng và các cái hệ thống phần mềm cũng đang siết chặt các vấn đề về bản quyền, về chi phí sử dụng, thì đây là một cái giải pháp mà mình nghĩ là nó khá là tốt cho những anh chị em mà chuyên làm những cái dự án nội thất, biệt thự, nhà ở, văn phòng hay là chung cư. Bây giờ để đi vào trong cái việc trải nghiệm sử dụng cụ thể thì chúng ta sẽ điểm qua một số cái thao tác cơ bản ở trên nền tảng của Kuhome ở trên này. Trong cái nền tảng Kuhome như thế này thì đối với lại cái nền tảng Kuhome này thì chúng ta có hai cái cách thức để chúng ta chạy. Cách thức thứ nhất là mọi người chạy trực tiếp ở trên trình duyệt, tức là chỉ cần vào trong trình duyệt kuhome.com và đăng nhập bằng tạo tài khoản và đăng nhập bằng tài khoản của mọi người. Cách thứ hai là mọi người tải cái app Kuhome, tức là chúng ta sẽ có cái app Kuhome như thế này, và cái app này nó sẽ chạy ở trên máy tính của mọi người. Tất nhiên là cái app này thì nó không phải là nó lấy tài nguyên máy tính của mọi người chạy, mà thực ra nó cũng chỉ là một cái dạng thu gọn ở trình duyệt web, mọi người vẫn chạy cái mô hình này trên web, cho nên là không cần thiết phải cấu hình máy tính nó quá mạnh. Chỉ cần một cái kết nối mạng nó ổn định và một cái màn hình nó đúng màu sắc một chút để chúng ta làm việc về render, về màu sắc, về chi tiết cho nó hợp lý. Mọi người có thể thấy là cái căn hộ mình làm ví dụ này thì sau khi mình làm xong thì render 360 độ và chất lượng render mọi người thấy là rất là tốt. Đây, như thế này thì rất là tốt so với việc là ví dụ như mọi người tiếp cận các cái nền tảng khác, mọi người render nếu như mọi người cần phải có thời gian luyện tập. Còn thật ra thì với Kuhome không cần thời gian luyện tập, mọi người chỉ cần bấm thôi, thông số nó để sẵn, và những cái gì mà khó thì nó còn có cái AI ở bên trong Kuhome nó lo nha. Về thao tác cụ thể thì sau khi mọi người đăng nhập vào trong cái trang chủ của Kuhome thì đây là cái trang chủ. Sau khi mọi người đăng nhập xong, tài khoản của mọi người nằm ở đây, mọi người muốn tạo dự án mới sẽ nằm ở đây, và những cái dự án mà nó có sẵn hoặc là những cái template có sẵn thì nó sẽ nằm ở cái chỗ này. Thì ở đây nếu như mà mọi người chọn New Project thì nó sẽ load ra một cái trang mới, và nó sẽ update một chút về các cái nền tảng mới nhất khi mọi người tiếp cận vào. Thì sau khoảng 30 giây update những cái thông tin mới nhất xong thì nó sẽ hiện vào trong cái bảng này. Một là mọi người có thể bắt đầu dự án mới bằng cách là mới hoàn toàn luôn, hay là mọi người cũng có thể là import cái mô hình SketchUp mọi người đang vẽ vào trong nền tảng này. Thì cái phiên bản mới cập nhật của Kuhome nó cho phép là mọi người tiếp tục là update cái mô hình SketchUp của mọi người vào trong cái này, và mọi người tiếp tục triển khai hoàn thiện vật liệu ở trong mô hình này bằng Kuhome nha. Thứ ba là những cái dự án mọi người đã làm ở trong cái tài khoản này thì nó sẽ nằm ở bên khu vực này. Ngoài ra thì nó còn thêm những cái template mới trong phiên bản cập nhật mới nhất của nó, thì nó có thêm những cái template để sẵn, ví dụ như căn hộ 1 phòng ngủ, căn hộ 2 phòng ngủ, căn hộ 3 phòng ngủ, căn hộ 4 phòng ngủ. Thì tất cả những cái dự án như thế thì nó đều nằm như thế này, và mọi người có thể bắt đầu từ những cái này. Mình lại tiếp tục mình mở từ cái file mình đã để sẵn ở đây. Thì khi mà mọi người đã load vô rồi thì cái mô hình mà mọi người làm việc á, thì chúng ta sẽ làm việc nó giống như là trong phần mềm SketchUp với lại trong Revit, mọi người làm việc ở trên cái view mặt bằng như này. Nhưng mà cái mà kết quả mọi người nhận được thực ra là cái mô hình 3D ở đây, nó đã có sẵn cái phần 3D ở đây, và toàn bộ những cái công cụ mà chúng ta cần dùng để chúng ta vẽ thì nó sẽ nằm ở bên cái bên này. Nó bao gồm những công cụ mọi người có thể dùng để vẽ tường này, tường nha, tường thẳng, tường cong, tường hình chữ nhật. Nhìn na ná cái kiểu sắp xếp này thì na ná giống như kiểu là Revit, nếu như mà anh chị em nào đã dùng Revit rồi. Ngoài ra thì mọi người có thể vẽ cột này, vẽ dầm này, rồi mọi người có thể là vẽ những cái dàn lam này, rồi cửa vòm này, rồi mọi người có thể là cửa sổ đầu vòm chẳng hạn như thế. Và sau đó thì mọi người có thể đưa những cái module cửa sổ vào, tức là mọi người có thể vẽ những cái cửa sổ vào. Và trong cái phần không gian vẽ này thì mọi người muốn xem ở dạng 2D thì chúng ta sẽ có mặt bằng sàn là floor, mặt bằng trần. Nếu như mà mọi người có mặt bằng trần, mặt bằng trần thì sẽ ưu tiên hiển thị cái phần mà bóng đèn với lại chiếu sáng nhiều hơn. Hoặc là mọi người hiển thị mặt đứng. Mặt đứng thì mọi người có thể chọn những cái mặt đứng ở đây là những cái mặt đứng tường triển khai, mọi người có thể là hiển thị ra. Ví dụ như mọi người ưa thích những mặt đứng này, hiển thị mặt đứng này thì nó sẽ hiển thị ra. Rồi cái 3D, nếu như mọi người muốn là thể hiện theo kiểu là xem mô hình theo kiểu 3D thì chúng ta sẽ có cái 3D theo kiểu top view. Trong cái không gian 3D này thì mọi người kích chuột phải là mọi người có thể di chuyển được mô hình của mọi người, còn kích chuột trái giữ nguyên thì mọi người có thể là xoay mô hình ở nhiều cái không gian khác nhau. Và khi mọi người xoay sang góc nhìn khác nhau, mọi người có để ý là những cái bức tường mà nằm ở cái hướng mà nó che góc nhìn mọi người tự động nó sẽ ẩn đi nhé. Và chúng ta xoay sang góc khác này, mọi người thấy là những bức tường này nó sẽ hiện ra lại.
để lấp đầy lại cái mô hình đó, nó tự động nó ẩn đi, chúng ta dễ dàng quan sát, chúng ta điều chỉnh. Và những cái mô hình chúng ta thả vào trong này, đây là những cái mô hình mà lấy từ trong thư viện ra, và khi mọi người kích vào một cái mô hình thì mọi người có thể là di chuyển được cái mô hình đó, thay đổi được cái góc xoay bố trí của nó. Ví dụ như ở đây chúng ta bấm con lăn xuống thì chúng ta có thể là bấm con lăn xuống thì chúng ta có thể là di chuyển cái khung nhìn, và chúng ta có thể là bấm nút này để cái xoay cụm cây này, hoặc là di chuyển nó theo chiều này hoặc theo chiều kia, hoặc là nó có luôn những cái thông tin. Ví dụ như mọi người muốn lật ngược cái module này lại, mọi người muốn xoay cái module này, hoặc là muốn scale nó to nhỏ, thì cái này nếu như mà anh chị em nào đã làm Enscape hoặc là đã làm Lumion rồi, tức là đã render những cái phần mềm hoặc Twinmotion rồi, thì anh chị em nhìn vào đây, anh chị em sẽ thấy là những cái thao tác này nó rất là thân thuộc với lại việc chúng ta đang làm ở trên Enscape. Về cái thao tác vẽ thì mọi người chỉ việc kích thả thôi. Ví dụ như chúng ta muốn vẽ một cái tường, chúng ta muốn vẽ một cái tường thì chúng ta có thể là vẽ vào bất kỳ vị trí nào chúng ta muốn. Ví dụ như ở đây và ở đây chúng ta muốn vẽ thêm vào thì chúng ta vẽ, và tường gặp tường nó sẽ tự động nó giao luôn với nhau cho chúng ta. Và chúng ta sẽ có thể bấm ESC để chúng ta kết thúc lệnh, chúng ta sẽ có được nhìn thấy trong mô hình 3D chúng ta có một cái mô hình tường như này. Và cái mô hình này á, thì mọi người lưu ý nhé, cái mô hình này mọi người vẽ xong mọi người có thể xuất ngược trở lại ra ngoài trở thành một cái file SketchUp để mọi người có thể làm việc tiếp ở trên SketchUp nếu như mọi người muốn, còn không mọi người hoàn thiện luôn ở trên này cũng được, hoặc là mọi người xuất ra file AutoCAD để mọi người tiếp tục là detail nhiều hơn, nhưng mà không thì mọi người có thể là xuất luôn bằng vẽ trên này cũng được. Ở trong cái phần cửa thì chúng ta có nhiều cái module cửa. Module cửa này mọi người lắp module cửa vào thì nó có luôn cái phần kích thước để mọi người có thể căn. Cái thao tác này thì nó lại giống ở bên Revit, cho nên ban nãy mình có nói mọi người là phần mềm này nó na ná như là nó sự pha trộn giữa SketchUp, dễ dùng như SketchUp, nhiều chi tiết như là Revit, triển khai được như là AutoCAD, và có khả năng là render kết hợp với là AI để hoàn thiện luôn. Các cái trang thiết bị vật dụng, ví dụ chúng ta có cầu thang, chúng ta có đèn, chúng ta có furniture là những cái bàn, cái ghế, mọi người có thể bấm vào trong từng cái catalog ở đây để có thể lấy. Và đồ đạc cũng khá là đa dạng và mẫu mã rất là đẹp. Chúng ta có giường đôi, có giường đơn, chúng ta có những cái sofa nó cầu kỳ như thế này, và mọi người có thể là bấm vào đấy thì nó còn nhiều mẫu nữa nha. Ví dụ những cái sofa mà mình thấy ở thư viện vật dụng nó khá đa dạng và khá là đẹp, rất là nhiều thứ nhé, nhiều bộ sofa, mình thấy nhiều sofa, nhiều ghế armchair, nhiều ghế bar này kia rất là tuyệt vời, và độ chi tiết của nó khi render ra thì rất là đẹp. Và mọi người có thể đặt vào vị trí bất kỳ ở trong cái thiết kế của mọi người, và đặt xong rồi thì cũng có thể là tinh chỉnh rồi xoay rồi scale to scale nhỏ ra để giúp cho chúng ta có thể là bố trí nó tốt hơn. Tương tự như vậy các bộ phận khác, ví dụ như là các cái bộ chúng ta cũng có những cái đồ trang thiết bị được set thành những cái layout có sẵn. Ví dụ như là layout về chúng ta có cái layout về bedroom, tức là có sẵn một cái combo luôn. Nếu như mọi người lười đi lấy đồ rời thì chúng ta có sẵn combo là giường ngủ rồi kết hợp với tủ quần áo này kia, một combo kích ra một lần là có luôn, và mọi người chỉ việc đi chỉnh sửa lại cái vị trí của nó là được. Ví dụ như ở đây mình lấy cái sofa set này, sofa set này mình thả ra ngoài này, ví dụ như mình thả ở đâu một cái vị trí ở ngoài sân này cũng được, chẳng hạn như thế ha. Và mình xoay rồi mình chỉnh gì đó, mình scale phóng to thu nhỏ gì đó, thì cái này vừa có cái phần mà hiển thị ở trong cái bản vẽ kỹ thuật, tức là cái phần Legend bản vẽ 2D, mà vừa có cái mô hình 3D có sẵn ở trong này luôn. Đó là cái lợi ích của những cái thư viện trong này. Thư viện thì phong phú và được tinh chỉnh rất là tốt về mặt hiển thị cũng như là phục vụ cho công tác triển khai. Cái vấn đề nữa là về vật liệu. Thao tác về chỉnh sửa vật liệu thì nó giống như là thao tác ở trong SketchUp, tức là anh chị em mình vào trong cái phần vật liệu material, nó sẽ chia những cái vật liệu thành ra nhiều nhóm khác nhau. Ví dụ như là nhóm đá, nhóm gỗ, nhóm giấy dán tường, và mọi người muốn thay đổi cái vật liệu như thế nào lên trên. Ví dụ như ở đây mình muốn là các cái loại mapping như thế này, mình muốn đưa vào cái vật liệu nào vào thì thực ra mình chỉ cần là đưa cái dán nhãn vật liệu lên đây thôi đó. Còn lại tất cả những thông số của vật liệu chúng ta không cần quan tâm, độ lồi lõm, độ bóng như thế nào không cần quan tâm, chúng ta có sẵn ở trong này rồi, chúng ta chỉ việc kích thả nó vào là xong nha mọi người. Ví dụ ở đây ví dụ ban nãy mình có thả đại một cái ghế ở đây thì nó đang nằm ở trên trời này, thì chút nữa chúng ta có thể thả nó xuống, kéo nó xuống được đó. Còn đây chúng ta đang trong cái giao diện mà điều chỉnh vật liệu. Ngoài ra thì mọi người có thể là Word Editor để mọi người có thể là chia tách những cái mảng ở trên cái bức tường này ra, hoặc là mọi người có thể là
thay đổi, cắt xẻ thêm những cái mảng ở trên tường để mọi người có thể đi vật liệu nó chi tiết hơn. Ví dụ như chỗ này một vật liệu khác, chỗ kia vật liệu khác, thì đó là cái thao tác vật liệu. Thao tác vật liệu này nó không khác gì thao tác vật liệu khi mọi người làm việc với SketchUp, rất là đơn giản và rất là thân thiện và rất là nhanh. Đó. Rồi làm xong rồi thì chỉ việc apply một cái là chúng ta đã có ngay những cái vật liệu được update vào trong này. Thì sau khi mà mọi người đã điều chỉnh vật liệu như thế này xong, làm chi tiết vật liệu, tinh chỉnh vật liệu xong, mọi người muốn quay ngược trở lại cái mô hình để mọi người làm việc tiếp về các cái vật dụng vật thể, thì mọi người có thể là bấm vào cái nút này để chúng ta quay ngược trở lại cái mô hình của chúng ta, để chúng ta tiếp tục là điều chỉnh vị trí của vật thể, điều chỉnh vị trí của các cái vật dụng ở bên trong này về cái vị trí chúng ta mong muốn. Ví dụ như cái ghế này, cái ghế này bây giờ mình không muốn nó dùng nữa, mình có thể delete nó đi, xóa nó đi, và chúng ta sẽ có được cái này. Đến cái thao tác kế tiếp đó là cái thao tác về xuất hồ sơ và render. Thì nếu như mọi người muốn xuất hồ sơ thì chúng ta sẽ vào trong cái mục này. Sau khi mọi người vẽ xong hết rồi, mọi người vào trong cái mục này, chúng ta sẽ có là construction drawing đó. Và chúng ta chờ một lúc thì nó sẽ xử lý và nó đưa ra những bản vẽ cơ bản của chúng ta. Và sau khi có bản vẽ cơ bản rồi thì mọi người lại vào, mọi người chỗ nào cần ghi chú thêm, chỗ nào cần thêm đường kích thước thì mọi người lại tiếp tục dùng những công cụ ghi chú đường kích thước ở đây, ví dụ như là dim linear, dim align, dim radius. Thì cái cách trình bày những cái đường mà công cụ ghi chú kích thước này nó y chang như là AutoCAD hoặc là y chang như Revit. Nên mọi người chỉ việc là vào và kích thả thôi, chứ cũng không có làm việc quá là phức tạp. Tức là thao tác của nó hết sức, mình thấy hết sức là đơn giản. Ví dụ mọi người muốn auto annotate cũng được, tức là mà làm một phát là hết luôn cái bản vẽ này cũng được. Ví dụ như chúng ta cũng có, và nó tạo sẵn luôn. Mọi người thấy chỉ việc bấm xong thì nó sẽ tạo sẵn những cái bản vẽ liên quan, tất cả những bản vẽ liên quan nó tự động nó tạo sẵn cho chúng ta luôn, chứ chúng ta không cần phải đi móc từng view ra. Việc của chúng ta chỉ có đi rà soát lại các cái thông tin trong bản vẽ này và trình bày thêm các đường kích thước, thêm các đường ghi chú nếu như cần thôi. Còn tất cả những cái view ở đây nó đã tự động nó tạo sẵn, triển khai toàn bộ dự án của chúng ta luôn. Tất cả mọi thứ, và việc chúng ta chỉ có đi tinh chỉnh và dàn trang lại là xong. Thì đó là cái câu chuyện mà ra bản vẽ kỹ thuật. Và từ đây thì mọi người có thể có hai tùy chọn. Một là mọi người xuất luôn PDF thành một hồ sơ hoàn chỉnh sau khi đưa vào khung tên. Hai là mọi người xuất qua AutoCAD để mọi người làm việc tiếp, hoặc là có những cái thao tác trình bày nó còn đẹp hơn nữa. Ở đây mình quay lại cái không gian design ha. Đối với lại cái thao tác kế tiếp đó là cái thao tác về render và xuất những cái phương án màu. Thì đối với cái thao tác render thì nó cũng hết sức là nhẹ nhàng và đơn giản, là mọi người chỉ cần vào trong cái image và video đó. Và sau khi mọi người vào cái image and video rồi thì mọi người sẽ tiến hành là, nếu như đây là lần đầu tiên mọi người làm cho cái dự án này thì nó sẽ có những cái hướng dẫn cụ thể trực quan cho mọi người. Việc đầu tiên là chỉnh camera, là việc thứ hai là generate nè, việc thứ ba là vào trong gallery kiểm tra xem tiến hành render đến đâu. Thì cái việc mà chỉnh camera thì mọi người muốn là cái góc nó rộng hay là cái góc nó hẹp thì tùy thuộc vào thanh trượt ở đây. Và nó có cái mô hình mọi người cho mọi người đây, để mọi người có thể điều chỉnh là biết được cái camera mọi người đang nằm ở đâu. Ví dụ như đang nằm ở đây là cao độ camera, và đây là cái vị trí của camera nó trên mặt bằng, nó đang đứng. Rồi cái mức độ clipping là cái độ cắt cảnh của nó tới đâu, thì nó sẽ có một cái góc như thế này, và mọi người có thể là bấm nét. Và sau khi mọi người đã chốt cái góc camera rồi thì mọi người sẽ bấm generate để chúng ta nó có thể render cái bức hình cho mọi người ở trong cái khung nhìn gallery đó. Và cái quá trình render nó sẽ hiển thị ra đây cho mọi người, tức là nó có một vài cái chỉ dẫn cho mọi người, tức là vào trong cái gallery sẽ lấy được cái hình. Hoặc là mọi người muốn làm cái hình 360 thì mọi người có thể là 360 try cái 360 ở trong này đấy, và chúng ta có thể bấm và ngồi, chúng ta có thể chờ đợi luôn. Thì đối với lại cái thông số mà render bằng cái ông này thì mọi người có thể là, thứ nhất là thay đổi vị trí của góc camera. Ví dụ như mọi người thích làm ra camera của phòng này hay của phòng khác thì tùy mọi người. Ví dụ như đây, đó là một. Cái thứ hai là cái AI của nó, là mọi người muốn là cái phòng này nó là cái phòng gì thì có thể dùng trí tuệ nhân tạo ở trong này để mọi người có thể tinh chỉnh. Ví dụ vật dụng mọi người chỉ đặt vào một cách đơn giản thôi thì mọi người cũng có thể là sử dụng những cái này. Thứ nhất là lựa chọn nhanh cái góc nhìn, ví dụ đây là cái góc phối cảnh nghiêng phối cảnh cho phòng khách theo kiểu trực diện chẳng hạn như vậy, thì mọi người có thể là điều chỉnh nhanh cái câu chuyện ở trong này.
Và cái nữa là khi mà mọi người bấm render thì mọi người ở trong cái phần advanced setting này thì mọi người có thể là lựa chọn được thêm những cái color balance, rồi có thêm những cái tinh chỉnh về màu sắc. Thực ra cũng không cần phải setting gì nhiều, mà mọi người chỉ việc là chọn cái template, tức là những cái thông tin có sẵn của nó mà mọi người có thể render ra, thì chúng ta sẽ có ngay những cái bức hình mà dạng như thế này. Đây là cái bức hình và sau khi mà chúng ta dùng những cái thông số có sẵn của phần mềm chúng ta render thì nó sẽ ra được như thế này nha mọi người. Thì cái clip này mình review hết sức cố gắng là hết sức ngắn gọn và trực quan vào những cái tính năng nổi trội của phần mềm Coolhome, để giới thiệu đến cho mọi người một cái nền tảng chạy on web rất là nhanh, rất là mạnh và rất là phù hợp cho dân thiết kế kiến trúc nội thất, chủ yếu là nội thất, trước mắt là nội thất nha các bạn. Và những cái thông tin mình truyền đạt ở đây hy vọng sẽ giúp cho các bạn có thêm động lực để tìm hiểu và tìm kiếm những cái nền tảng, những cái platform làm việc mới giúp ích cho cái đặc thù công việc của bạn. Hoặc nếu như các bạn là những người mà không phải dân chuyên thiết kế nội thất cũng có thể sử dụng nền tảng Coolhome này để trải nghiệm cái việc là thay đổi và làm mới lại cái không gian ở của mình thông qua việc là các bạn lên thẳng trang web của các bạn kích thả bằng các thao tác hết sức là thông thường và trực quan này để kích thả và tạo ra những cái phối cảnh, những cái thiết kế của riêng mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những clip kế tiếp. Nếu như các bạn có thắc mắc gì về cái nền tảng Coolhome này, hoặc là các bạn muốn biết nhiều hơn về các cái quy trình làm việc cùng với Coolhome, thì các bạn hãy comment ở bên dưới video để mình biết nhu cầu của bạn như thế nào, và mình sẽ làm những cái nội dung hỗ trợ các bạn nhiều hơn trong việc tiếp cận và sử dụng nền tảng này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.